Xin chào các bạn quay lại với kênh Hoàng Long Flycam. Thì hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn khung cảnh là anh phi công điều khiển máy bay T10 phun thuốc trên cánh đồng tại xã Tân Long, Thủ Thừa, Long An. Thì anh phi công rất là chuyên nghiệp nha các bạn. Thì các bạn xem đừng quên ấn đăng ký kênh miễn phí và ấn like, chia sẻ video cho mọi người cùng xem nha.
máy gì. Mua chiếc đi ngoại ơi, cho khỏe. Gì áo đó để YouTube rồi ghê chưa. Đây làm YouTube cho vui vậy thôi, làm cho nó giết thời gian mà chơi. Tính lên bán mai luôn nè, tính rồi á. Thì bán mai thì cây nào kết thì đã lô thôi. Với lại mai là cái nhu cầu còn quá, kiếm cả nước ai là cũng có nhu cầu để chơi mai đó. Cái chủ đề nào người ta quan tâm là chạy quảng cáo cái nó lên nè. Nhà có gimbal á mà tại mấy ấy không có đem. Cái gì chứ? Cái camera anh chỉnh hay gì? Tiền nó mua mắc lắm à. Qua nay tính mua cái cam hành trình nè, với lại một cái bộ mic mà thu âm trời á, đặng không dắt đó. Tụi thấy cái máy qua cái máy tính là nó sức ảnh nét lắm á. Ví dụ em hậu ban thử sức rồi thì nó do cái đó nữa phải không?
Bye.